Xin chào mọi người đến với kênh Anh Minh Review. Kết thúc tập 201, ngay khi vừa xử lý xong tên đệ tử của thần hồn tiên cung, thì một con nhị giai độ kiếp kỳ thôn linh huyết hùng từ trong rừng cây lao ra, lời trảo của nó liền vung lên, hướng thẳng đỉnh đầu Đàm Vân chụp xuống. Thế nhưng đúng thời khắc nguy cơ đó, thì Kim Long thần sư từ trong linh thú đại bay ra chắn trước người Đàm Vân, chân trước nâng lên nện thẳng lên ngực con thôn linh huyết hùng kia. Dưới một kích của tam giai sinh trưởng kỳ, thôn linh huyết hùng trực tiếp bị chấn bay ra sau, chết luôn tại chỗ. Xử lý xong con thôn linh huyết hùng này, Đàm Vân cũng không nán lại đây quá lâu, sau khi nói qua lộ trình cho Kim Long thần sư, thì hắn cấp tốc rời đi luôn. Mặc dù cấp tốc phi hành đến điểm hội họp, thế nhưng Đàm Vân vẫn không quên dặn Kim Long thần sư là nếu phát hiện đệ tử của Vĩnh Hằng Tiên Tông và Thần Hồn Tiên Cung thì báo cho hắn biết. Sau một thời gian dài chỉ có tập trung phi hành, thì lúc này khi bay ngang qua một cái sơn cốc, Kim Long thần sư đột nhiên dừng lại. Biết chắc là Kim Long thần sư phát hiện được ra đệ tử của Vĩnh Hằng Tiên Tông hoặc Thần Hồn Tiên Cung ở bên dưới, nên Đàm Vân liền phóng ra linh thức bao quanh sơn cốc này, rồi cẩn thận xem xét một lượt. Dưới linh thức quét qua, Đàm Vân liền phát hiện có một nữ tử bên dưới, mà nữ tử này chính là đệ tử của Hoàng Phủ Thánh Tông. Thế nhưng lúc này, quần áo trên người nàng rất xộc xệch, tóc tai thì rối tung lên, trong tay cầm một thanh linh kiếm kề sát cổ, ánh mắt tràn đầy oán hận nhìn hai tên đệ tử Vĩnh Hằng Tiên Tông trước mặt gào lên quát: "Hai tên súc sinh, các ngươi sẽ không được chết một cách yên lành đâu, ta làm quỷ cũng sẽ không tha cho các ngươi." Nói dứt lời, nàng lập tức tự vẫn luôn. Đàm Vân thấy thế thì vội vàng hô to: "Thanh Thanh, dừng lại!" Theo lời nói vang lên, Đàm Vân lập tức từ trên lưng Kim Long thần sư nhảy xuống, thế nhưng lúc này cũng đã muộn. Khi hắn đỡ Trương Thanh Thanh vào lòng, thì máu tươi trên cổ nàng đã không ngừng chảy ra rồi. Ngước mắt nhìn lên Đàm Vân, Trương Thanh Thanh cố gắng nói ra mấy chữ: "Đàm sư huynh, trả thù cho ta." Lời nói vừa dứt thì nàng cũng chút hơi thở cuối cùng luôn. Về phía hai tên đệ tử của Vĩnh Hằng Tiên Tông kia, chứng kiến một màn này thì bọn chúng càng cười đắc ý hơn, ngươi một câu ta một câu không ngừng châm chọc xỉ xói Đàm Vân. Nhưng Đàm Vân cũng không có để mấy lời này vào tai, hắn ôm Trương Thanh Thanh đặt lên bụi cỏ gần đó, ánh mắt tràn đầy phẫn nộ quay sang nhìn hai tên kia quát lớn: "Đại khối đầu, trấn áp bọn chúng cho ta." Ngay khi Đàm Vân vừa dứt lời, thì một cổ uy áp của tam giai sinh trưởng kỳ từ trên người Kim Long thần sư bạo phát ra, trực tiếp trấn áp lên người hai tên này. Về phía hai tên đệ tử của Vĩnh Hằng Tiên Tông, ngay khi bị cổ uy áp này trấn áp xuống, khiến hai tên này có cảm giác như cõng trên lưng ngọn núi lớn vậy, làm cho hai chân bọn chúng tức khắc bị chấn cho nổ tung, trực tiếp quỳ rạp xuống đất. Đối mặt với nguy cơ trước mắt, hai tên này liền hướng Đàm Vân van xin, thế nhưng trong cơn giận dữ thì hắn đâu có để mấy lời này vào tai, từng bước đi đến trước người hai tên này. Đàm Vân lạnh giọng nói: "Hoàng Phủ Thánh Tông ta cùng với Vĩnh Hằng Tiên Tông các ngươi đã đến tình trạng không chết không thôi, ban đầu ta còn muốn cho các ngươi được chết thống khoái, thế nhưng hai tên súc sinh các ngươi đã lấy thực lực đánh bại Thanh Thanh, vậy mà lại còn làm nhục nàng nữa, hiện tại ta sẽ khiến các ngươi chết không được yên lành." Dứt lời, bàn chân Đàm Vân nâng lên đạp nát hạ bộ hai tên này, sau đó thì phế đi linh trì của bọn chúng. Linh trì vừa bị phế, hai tên này lấy tốc độ mắt thường có thể thấy nhanh chóng già đi. Nằm lăn lóc trên mặt đất, hai tên này liên tục gào thét chửi rủa, bọn chúng muốn chọc giận Đàm Vân, để Đàm Vân nhanh cho bọn hắn được chết thống khoái. Thế nhưng Đàm Vân đâu cho bọn chúng cơ hội đó, hắn quay sang bảo đại khối đầu tìm một ít dã thú đến đây, để cho bọn chúng gặm nhấm hai tên này. Kim Long thần sư nghe vậy liền gầm lên một tiếng, không lâu sau thì đã có mấy con hoa xà xuất hiện ở bụi cỏ gần đó. Không chút do dự, đám hoa xà này liền lao đến hai tên đệ tử của Vĩnh Hằng Tiên Tông nằm trên mặt đất điên cuồng cắn xé. Trong khoảnh khắc, hai tên này chỉ còn sót lại mỗi bộ hài cốt mà thôi. Xử lý xong hai tên này, Đàm Vân liền đem thi thể của Trương Thanh Thanh an táng, sau đó thì rời đi luôn. Để biết trên đường đến địa điểm hội họp thì đệ tử của Đan Mạch có thêm người nào ngã xuống nữa không, thì hẹn gặp mọi người trong tập sau nhé.